Đây là đài truyền hình Busamin Tâm An, được phát sóng tại làng Việt Bông Hoa, Hàn Quốc trên kênh YouTube Busamin Tâm An. Nguyễn Thảo xin chào tất cả các anh chị đang xem chương trình Busamin Tâm An, và xin chào chị Thu Đông. Em là thành viên của ban chăm sóc tâm hồn và rất vui khi được đồng hành cùng với quý vị trong Busamin Tâm An số đặc biệt ngày hôm nay ạ. Còn mấy ngày nữa là đến Trung Thu. Trung Thu hay còn gọi là Chú Sết ở Hàn Quốc là dịp gia đình đoàn viên cùng nhau chia sẻ tình cảm và lòng biết ơn. Nhưng với nhiều cô dâu Việt nơi xứ Hàn, đây cũng là lúc mang theo nhiều nỗi niềm, nhớ quê hương, nhớ cha mẹ và cả những điều khó nói trong lòng về mối quan hệ bên gia đình chồng. Ngày hôm nay, Buchamin Tâm An xin gửi đến quý vị và các bạn hai bức thư đầy xúc động. Với một bức là của nàng dâu gửi mẹ chồng với tất cả tình yêu thương và sự trân trọng. Một bức khác là câu chuyện của một nàng dâu lần đầu làm dâu dịp Trung Thu. Hy vọng rằng qua những bức thư này, mẹ chồng sẽ hiểu hơn tấm lòng của con dâu và các nàng dâu sẽ tìm thấy sự chia sẻ ấm áp cho chính mình. 네, 시청자 여러분, 부자민 마음의 평안을 시청해 주시는 모든 분들께 인사드립니다. 추석은 한국에서 추석이라고 불리며 가족이 함께 모여 정과 감사의 마음을 나누는 소중한 시간입니다. 그러나 한국에 계신 많은 베트남 며느리들에게는 이 시기가 고향과 부모님을 그리워하며 시어머니와의 관계 속에서 말하지 못한 마음들을 느끼는 시간이 되기도 합니다. 오늘 부자민 마음의 평안은 여러분께 두 통의 감동적인 편지를 전하고자 합니다. 하나는 며느리가 시어머니께 드리는 사랑과 존경이 담긴 편지이고, 또 하나는 한국에서 처음 추석을 맞이한 베트남 며느리의 이야기입니다. 이 편지들을 통해 시어머님들께서는 며느리의 진심 어린 마음을 더 깊이 이해하시고, 며느리분들께서는 서로 나눔과 따뜻함을 발견하시기를 바랍니다. Và sau đây, cô Đông sẽ đọc bức thư đầu tiên của một nàng dâu gửi đến mẹ chồng. Gửi mẹ yêu thương, ngày Tết Trung Thu, dịp đoàn tụ của gia đình đang đến gần. Vậy mà nghe tin mẹ đau bụng thật nhiều, lòng con thật sự lo lắng và xót xa. Vài ngày nay, bên Việt Nam quê ngoại lại có tin bão lũ. Con mãi bận tâm đến chuyện đó nên chưa thường xuyên gọi hỏi thăm sức khỏe của mẹ. Con thấy rất có lỗi. Mẹ ơi, mẹ đã đi bệnh viện chưa? Nếu mẹ nhất quyết không đi, thì vợ chồng con sẽ sẵn sàng xin nghỉ làm một ngày để đưa mẹ đi khám cho bằng được. Con biết rõ, khi còn trẻ, mẹ lại là con dâu trong nhà. Mẹ đã trải qua những cuộc sống mà mẹ chồng và thường phải nén những cảm xúc của mình. Trước mặt mọi người, mẹ lúc nào cũng tươi cười rạng rỡ. Điều đó khiến con luôn kính trọng, nhưng cũng thương mẹ vô cùng. Trong mỗi dịp giỗ chạp, họ hàng tụ họp, hay ngay cả vợ chồng con về thăm, dù cơ thể mẹ mệt mỏi, mẹ vẫn luôn chuẩn bị chu đáo đồ ăn, lo toan việc nhà. Con vẫn nhớ mãi lần đầu đi núi, mẹ đã đưa đôi giày của mẹ cho con đi, còn bản thân thì mang đôi giày nhỏ của con. Chắc hẳn bàn chân mẹ đã rất đau, nhưng mẹ vẫn cười bảo không sao. Hình ảnh đó đã khắc sâu trong trái tim con. Mẹ luôn che giấu nỗi đau của mình để mang lại niềm vui cho người khác. Dù chân sưng, lưng đau, tưởng chừng đã gãy rời, mẹ vẫn cố gượng làm việc. Con tự hỏi trong lòng, mẹ đã phải dồn nén bao nhiêu cảm xúc. Nếu cứ tiếp tục kìm nén như vậy, sức khỏe sẽ yếu đi, bệnh tình sẽ nặng thêm. Con thật sự lo lắng. Con cũng biết
Bệnh tình của chồng con khiến mẹ phải chịu nhiều áp lực. Có người mẹ nào lại không đau lòng trước nỗi đau của con trai. Nhưng mẹ yên tâm nhé, con sẽ luôn ở bên chăm sóc anh ấy, tuyệt đối không để anh ấy phải đơn độc. Dù tuổi tác có khiến xương cốt yếu đi, con vẫn sẽ ở bên cạnh, cùng anh ấy đi đến cuối đời. Vừa rồi, con và chồng đã cùng nhau, ôm nhau khóc, giải tỏa những khuất nhạn và cùng nhau an ủi. Thế còn mẹ thì sao? Con mong mẹ cũng có một lần được khóc thật nhiều, được trút hết nỗi đau, sâu thẳm trong lòng. Mẹ ơi, trước mặt vợ chồng con, mẹ không cần phải luôn là người mẹ hoàn hảo. Xin mẹ hãy cho phép bản thân dựa vào chúng con. Hãy nói rằng mẹ mệt, mẹ buồn. Con sợ rằng vì ôm hết mọi chuyện, mẹ sẽ sinh bệnh mất. Trung thu này, con muốn về sớm một ngày để đưa mẹ đi biển chơi. Trong vòng tay con, mẹ cứ khóc cũng được. Con sẽ chuẩn bị món ăn ngon cho mẹ. Nếu mẹ quá mệt, hãy tạm nghỉ việc vài ngày. Lên ở với vợ chồng con cho khuây khỏa. Mẹ ơi, xin đừng gắng gượng nữa. Hãy giữ gìn sức khỏe để sống lâu bên chúng con. Con tuy không phải là con ruột của mẹ, nhưng con luôn yêu thương mẹ như mẹ ruột. Mong mẹ hãy bắt đầu học cách yêu thương và chăm sóc chính bản thân mình nhiều hơn. Thương mẹ, con dâu Linh. 네, 첫 번째 편지는 린이라는 분께서 보내주셨습니다. 이제 편지를 읽겠습니다. 사랑하는 어머니께 추석 가족이 함께 모이는 명절이 다가오는데 어머니께서 심하게 배가 아프시다니 제 마음이 너무 아프고 걱정이 됩니다. 며칠 동안 베트남 친정에 태풍과 홍수 소식이 있어 신경을 쓰다 보니 어머니께 자주 안부를 묻지 못해 죄송합니다. 어머니, 병원에는 다녀오셨나요? 어머니께서 끝까지 병원에 가지 않겠다고 하시면 저희 부부가 일은 쉬고서라도 꼭 모시고 가겠습니다. 저는 어머니께서 젊은 시절 큰 며느리로서 시어머니와 함께 지내시며 스스로의 감정을 많이 누르고 살아오셨다는 것을 잘 알고 있습니다. 항상 모든 분들 앞에서 환하게 웃으시는 어머니를 저는 늘 존경하면서도 한편으로는 안쓰럽게 생각합니다. 제사나 친지들이 모이는 자리 혹은 저희 부부가 집에 찾아뵐 때에도 어머니는 몸이 아프셔도 늘 정성껏 음식을 준비하고 집 안일은 하셨습니다. 심지어 저희 부부가 집에 왔을 때에도 어머니께서 심하게 아프셨음에도 물구하고 저희를 따뜻하게 맞아주셨습니다. 제가 기억하는 것은 지난번에 산에 갔을 때 어머니께서 제 작은 신발을 대신 신으시고 본인의 신발은 저에게 내어주셨던 일이었습니다. 말이 저리고까지 썼을 텐데도 끝까지 괜찮다고 웃으시던 모습이 지금도 제 마음에 깊이 남아 있습니다. 어머니는 늘 자신의 아픔을 숨쉬시고 다른 이들에게 기쁨을 주십니다. 발이 심하게 붓고 허리가 끊어질 듯 아파도 일은 멈추지 않으시고 참고 견디셨습니다. 어머니 마음에 얼마나 많은 감정을 눌러 담아 두셨을까요? 그렇게 계속 억누르시면 건강이 상하고 병이 깊어질까 저는 두렵습니다. 또 남편의 병으로 인해
어머니께서도 큰 스트레스를 받으신다는 것을 잘 압니다. 어떤 어머니가 아들의 아픔에 마음이 무너지지 않겠습니까? 하지만 안심하세요. 제가 항상 곁에서 남편을 지켜주고 결코 혼자 두지 않을 것입니다. 나이가 들어 뼈가 약해진다 해도 끝까지 보살피며 함께 살아갈 것입니다. 지난번에는 남편과 함께 껴안고 울며 마음속 응어리를 풀고 서로를 위로했습니다. 그렇다면 어머니는 어떠신가요? 저는 어머니께서도 한 번은 마음껏 울어내며 속 깊은 고통을 털어내셨으면 좋겠습니다. 어머니, 저희 앞에서는 너무 완벽한 어머니이실 필요가 없습니다. 때로는 저에게 이대여 힘들다고 말씀해 주세요. 모든 걸 혼자 담당하시다 병이 나시가 저는 너무 걱정이 됩니다. 이번 추석에는 제가 하루 먼저 내려가 어머니를 모시고 바닷가 다녀오면 어떨까요? 저희 품에서 마음껏 울어도 좋습니다. 그리고 제가 어머니께 맛있는 음식을 준비해 드리겠습니다. 혹시 너무 지치시면 며칠 회사 일은 쉬시고 저희 집에 오셔서 같이 지내셔도 좋습니다. 어머니, 제발 너무 무리하지 마시고 오래오래 건강하게 저희와 함께 해주세요. 저는 비록 친딸은 아니지만 늘 어머니를 친어머니처럼 사랑합니다. 부디 이제는 조금이라도 본인을 더 아끼고 사랑해 주시기 바랍니다. 사랑하는 며느리 린드림. Chúng ta vừa nghe xong bức thư đầy cảm xúc của Linh gửi đến mẹ chồng đúng không ạ? Nếu bây giờ mẹ chồng của Linh đang lắng nghe, chắc hẳn trong lòng mẹ sẽ dâng lên thật nhiều cảm xúc. Mẹ sẽ thấy rằng bên dưới nụ cười rạng rỡ và sự hiếu thảo của con dâu là một trái tim luôn quan tâm, luôn thương yêu mẹ như chính mẹ ruột của mình. Đối với mẹ chồng ở Hàn Quốc, đây có thể là một lời nhắn nhủ dịu dàng. Mẹ không cần phải lúc nào cũng mạnh mẽ và hoàn hảo, bởi vì bên cạnh mẹ luôn có những người con dâu sẵn sàng yêu thương, chăm sóc và muốn cùng mẹ chia sẻ những gánh nặng. Và với những người nàng dâu ở Việt Nam, bức thư của Linh cũng là một tấm gương. Hãy can đảm nói ra tình cảm của mình. Khi chúng ta bày tỏ bằng cả tấm lòng, thì tình thương luôn tìm được đường để chạm tới trái tim người mình thương yêu. Linh thân mến, cảm ơn Linh đã viết lên những dòng thư chan chứa đầy tình thương này. Và mẹ ơi, con tin chắc rằng khi mẹ nghe những lời từ trái tim của Linh, mẹ cũng sẽ thấy lòng mình ấm áp hơn, nhẹ nhõm hơn. 네, 지금 우리는 리니 시어머니께 드리는 마음 까뜩한 편지를 함께 들었습니다. 만약 지금 린의 어머니께서 이 영상을 보고 계신다면 아마 마음속에서 많은 감정이 올라오실 것입니다. 환한 웃음과 효심 뒤에는 어머니를 친어머니처럼 사랑하고 걱정하는 며느리의 따뜻한 마음이 있다는 것을 느끼실 수 있을 것입니다. 한국계 어머니들께 드리고 싶은 메시지는 이것입니다. 늘 건강하고 완벽할 필요는 없습니다. 어머니 곁에는 어머니를 사랑하고 돌보고 함께 짐을 나누고 싶어 하는 며느리가 있습니다. 그리고 베트남 며느리들에게 드리는 메시지는 마음을 표현하는 것을 두려워하지 마세요. 진심을 담아 표현할 때 사랑은 반드시 전해지고 마음은 서로 이어집니다.
린씨, 이렇게 진심 어린 편지를 써주셔서 너무 감사합니다. 그리고 어머니, 린의 이 따뜻한 마음을 들으시고 어머니의 마음도 조금 더 따뜻해지시고 가벼워지시기를 바랍니다. Và tiếp theo là bức thư của Lan. Lan xin gửi mẹ chồng. Mẹ yêu quý, đây là trung thu đầu tiên con làm dâu trong gia đình của mình. Từ sáng sớm, khi theo mẹ xuống bếp, nhìn mẹ khéo léo chuẩn bị từng món ăn truyền thống, con vừa ngưỡng mộ vừa thấy lo lắng. Con biết mình còn vụng về, lạ lẫm với những mọi thứ bên Hàn Quốc. Con chỉ sợ làm mẹ buồn. Lúc con làm hỏng những chiếc bánh song phiên, mẹ cau mày. Con nghe tim mình nhói lên một cái. Con đã nghĩ mẹ không thích con, rằng con mãi mãi sẽ là người ngoài trong gia đình này. Cả ngày hôm đó, con vừa làm vừa kìm nước mắt, chỉ mong mọi việc thật nhanh để khỏi thấy mình lạc lõng. Nhưng rồi buổi tối, mẹ lặng lẽ đưa con chiếc áo hanbok cũ của mẹ, kể rằng ngày xưa mẹ cũng từng bị bà trách khi mới làm dâu. Mẹ nói mẹ không giỏi dùng lời nhẹ nhàng, nhưng mẹ hiểu con. Mẹ không biết đâu khi ấy con đã phải cố gắng kìm nén nước mắt lại của mình. Bỗng nhìn mẹ khác đi. Không chỉ là mẹ chồng nghiêm khắc, mà là một người phụ nữ từng đi qua con đường mà con đang đi. Mẹ ơi, con thật sự cảm ơn mẹ đã chìa tay ra cho con. Con cũng xin lỗi mẹ vì những lần con đã hiểu lầm mẹ, tự đóng cửa lòng mình lại. Con đến từ một đất nước xa xôi, con nhớ nhà, nhớ mẹ ruột con, và những khi con không biết phải làm sao cho đúng. Nhưng con thật lòng mong muốn được học hỏi, được trở thành người con dâu tốt, để mẹ có thể tự hào. Con biết mẹ đã vất vả nhiều năm để giữ gìn gia đình, để tổ chức những cái chu toàn. Con cũng muốn cùng mẹ làm điều đó. Dù tay con còn vụng về, con mong từ nay con và mẹ có thể chia sẻ nhiều hơn, nói cho nhau nghe những điều trong lòng, để con không còn sợ, để mẹ không còn thấy xa cách. Chiếc áo hanbok của mẹ cho con sẽ trân trọng như một món quà, không chỉ của văn hóa, mà của tình thương. Con hứa với mẹ sẽ cố gắng từng ngày. Con mong một ngày nào đó, mẹ sẽ thật sự coi con là con gái của mẹ. Con yêu mẹ, Lan. 네, 두 번째 편지는 랑이라는 분께서 보내주셨습니다. 편지를 읽겠습니다. 사랑하는 어머니께 이번이 제가 시집 와서 처음 맞는 추석입니다. 아침 일찍 어머니와 함께 부엌에 서서 어머니께서 능숙하게 전통 음식을 준비하시는 모습을 보며 저는 존경스러우면서도 한편으로는 마음이 무난했습니다. 저는 아직 서툴고 한국의 모든 것이 낯설어 어머니께 실망을 드리기가 두려웠습니다. 제가 송편을 망쳐버렸을 때 어머니께서 얼굴은 찌푸르셨지요. 그 순간 제 가슴이 철렁 내려앉았습니다. 어머니는 나를 좋아하지 않으시는구나. 나는 평생 이 집에서 외부인일지도 몰라. 그렇게 생각하며 하루 종일 눈물이 터지까 참아야 했습니다. 그런데 저녁에 어머니께서 조용히 오래된 한복을 꺼내 주셨습니다. 그리고 말씀해 주셨지요. 이건 내가 처음 시집 와서 첫 추석에 입었던 옷이란다. 그때 나도 시어머니께 자주 혼나며 눈물 삼킨 적이 많았어. 그래서 너 마음은 이해한다.
그 순간 저는 울컥했습니다. 그동안 엄격하기만 한다고 생각했던 어머니가 사실은 제가 조금 걷고 있는 길은 먼저 지나온 한 여성이라는 것을 깨달았습니다. 어머니, 손 내밀어 주셔서 감사합니다. 저는 그동안 어머니를 오해하고 제 마음의 문을 닫아 걸었었던 것 같아 죄송합니다. 저는 먼 나라에서 왔기에 때로는 집이 그립고 친정 엄마가 보고 싶습니다. 그래서 어떻게 해야 할지 몰라 흔들릴 때가 많습니다. 하지만 진심으로 배우고 싶습니다. 좋은 며느리가 되어 어머니께서 자랑스러워 하실 수 있도록요. 어머니께서 수십 년간 가족을 지키고 한 번 한 번의 추석을 정성껏 준비해 오신 것 잘 알고 있습니다. 이제는 저도 그 길을 함께 걷고 싶습니다. 손은 서툴지만 마음은 정성을 다하겠습니다. 어머니와 제가 서로 더 많이 나누고 속마음도 이야기할 수 있기를 소망합니다. 어머니께서 주신 그 한복은 단순한 옷이 아니라 문화와 사랑이 담긴 귀한 선물로 간직하겠습니다. 매일 조금씩 노력할게요. 언젠가는 어머니께서 저를 찐딸처럼 여겨주시는 날이 오시길 바랍니다. 어머니 사랑합니다. 며느리 Lan Từ Điềm. Các chị em thân mến, khi nghe bức thư của Lan, chắc hẳn nhiều người nàng dâu Việt nơi đất khách sẽ thấy bóng dáng mình trong đó đúng không ạ? Những giọt nước mắt lặng thầm, những nỗi nhớ quê hương và cả cảm giác lạc lõng khi không được thấu hiểu. Nhưng các chị à, đôi khi sự khoảng cách không chỉ từ văn hóa, sự khác biệt, mà còn từ những bức tường vô hình mà chính chúng ta dựng lên. Chúng ta sợ hiểu lầm, sợ chê trách và nên im lặng chịu đựng. Nhưng càng im lặng, khoảng cách với mẹ chồng nàng dâu lại càng lớn hơn. Hãy thử một lần mở lòng, hãy thử một lần nói ra nỗi niềm sự thật bên trong của mình. Nhưng bằng sự chân thành và tình yêu thương, khi chúng ta cho mẹ thấy trái tim của mình, mẹ cũng sẽ có cơ hội mở cửa trái tim để đón nhận chúng ta. Đừng quên, mẹ chồng cũng là một nàng dâu. Mẹ cũng từng khát khao được công nhận, cũng từng có những lúc tủi thân và chịu nhiều áp lực. Khi hiểu điều đó, chúng ta sẽ nhìn mẹ bằng ánh mắt khác, không phải chỉ là người đòi hỏi hay khó tính, mà là một người phụ nữ cũng mang trong mình nhiều nỗi niềm, chứa chan những điều chưa nói ra. Các chị ơi, Trung thu là Tết đoàn viên. Đoàn viên không chỉ là ngồi chung một mâm cơm, mà là tìm thấy nhau trong trái tim của mình. Nếu chúng ta mở lòng trước, chúng ta cũng chính là một người gieo hạt giống yêu thương để tình mẹ, tình con dâu có thể nở hoa hơn. Vậy nên thông điệp gửi đến những nàng dâu nơi xa xứ quê hương hôm nay, đừng chỉ mong được thấu hiểu, mà hãy chủ động gieo sự thấu hiểu. Đừng chỉ mong được yêu thương, mà hãy khởi đầu bằng tình yêu thương của chính mình. Và khi đó, mối quan hệ với mẹ chồng sẽ không còn là khoảng cách, và trở thành một hành trình chữa lành và gắn kết hơn. 네, 지금 우리 란 씨의 편지를 들었습니다. 그 편지 속에는 고향을 그리워하는 마음, 이해받고 싶은 마음, 그리고 효도하고 싶은 진심이 함께 담겨 있었습니다. 만약 어머니께서 이 편지를 들으신다면 이건 결코 원망이 아니라 진심 어린 마음의 표현이라는 것을 느끼실 수 있을 것입니다. 멀리 고향을 떠나 많은 어려움을 감수하며
그저 어머니의 따뜻한 품을 기대하는 며느리의 간절한 마음이지요. 한국의 어머니들께 전하고 싶은 메시지가 있습니다. 때로는 따뜻한 시선 한번, 짧은 안부 인사 한마디, 작은 이해 하나가 멀리서 온 며느리의 눈물은 위로할 수 있습니다. 그리고 베트남 며느리들에게 이 편지는 전합니다. 우리는 약해질 권리가 있고 자신의 진짜 감정을 표현할 권리가 있습니다. 마음을 열 때 어머니와 더 가까워질 기회를 스스로 만들게 됩니다. 란씨, 용기 내어 많은 며느리들의 마음은 대변해 주셔서 너무 감사합니다. 그리고 어머님, 이 편지를 들으시면서 마음이 움직이셨다면 이번 추석이 어머님과 며느리가 더 가까워지는 새로운 시작이 되기를 바랍니다. Và ngày hôm nay nhân dịp được xuất hiện trên đài truyền hình Fujamin Tâm An thì Thảo cũng muốn gửi đến mẹ chồng của mình vài lời biết ơn. 오늘 부자민 마음 방송에 출연하게 된 기념으로 시어머니께 감사의 마음을 드리고 싶습니다. 어머니, 저는 늘 어머니의 세심한 사랑과 따뜻한 마음을 깊이 느끼고 있습니다. 며느리가 아닌 친딸처럼 저를 품어주셔서 얼마나 감사하고 감동받는지 모릅니다. 어머니의 사랑은 저에게 큰 힘이 되고 이곳에서 살아갈 수 있는 용기가 됩니다. 저도 어머니를 진심으로 사랑하며 늘 존경하는 마음을 간직하겠습니다. 항상 사랑합니다. Mùa Trung thu này, Fujamin Tâm An xin gửi lời chúc đến cha mẹ chồng ở Hàn Quốc luôn khỏe mạnh, luôn giữ nụ cười và cho phép bản thân được yêu thương, được chia sẻ. Và gửi đến các nàng dâu Việt Nam luôn kiên cường, mở lòng và tin rằng nơi đây cũng có một mái nhà thật sự. Chúng ta cùng nhau tạo nên một mùa Trung thu đoàn viên, nơi không còn chỉ là một chiếc bánh, có chăng mà còn có những tình người, có sự thấu hiểu và yêu thương bền lâu hơn. 네, 이번 추석을 맞이하여 부자민 마음에 평안히 이런 마음을 전합니다. 한국의 어머님들께 늘 건강하시고 항상 미소 지으시며 스스로도 사랑받고 나눌 수 있음을 허락하시길 바랍니다. 한국에 계신 베트남 며느리들께 언제나 굳세고 마음을 열며 이곳에서도 진정한 가족의 품이 있다는 것을 믿으시길 바랍니다. 우리 모두 함께 달과 송편만이 아닌 사람과 정과 깊은 이해, 오래가는 사랑이 있는 진정한 추석의 함께함을 만들어가요. 모든 분들께 평안하고 행복하며 충만한 한가위를 기원합니다.